Những ngày gần đây trên nền tảng Instagram đang xôn xao vì một hiện tượng rất thú vị được chia sẻ bởi một người dùng có tên Zen Gandy. Xem nha.赛里啊！哇，一个带这个哈。我去！哎呀！是真的好厉害。哎呀！哇，好赛里！现在晚上睡觉，开空调开30分，哎呀！袜子，穿上长裤，我的去！天天泡都不行。哎呀！我现在在老板娘家住，我家里面有个水疗机，温度可以达到42度。 Người chia sẻ cho biết người đàn ông trong video là một bậc thầy về thí công học. Những gì bạn đang thấy chính là một phương pháp điều trị đặc biệt của ông ấy, có tên gọi là khử ẩm khí công, một khái niệm từ y học cổ truyền của Trung Hoa. Với phương pháp điều trị này sẽ giúp cơ thể giảm mệt mỏi, đầy hơi và choáng váng. Đối với y học phương Tây thì để giảm các triệu chứng trên, chỉ cần cân bằng phương pháp ăn uống và nghỉ ngơi hợp lý. Cũng chính vì thế, nhiều người hoài nghi cho rằng video đã được dàn xếp trước. Có thể đây cũng tương tự như một trò ảo thuật che mắt người nhìn trực diện mà thôi. Vì mọi chuyện diễn ra không theo một trình tự logic rõ ràng. Nên để có cái nhìn thực tế và lời giải thích chính xác hơn, chúng ta cần nhiều góc nhìn khách quan khác. Tuy nhiên, một số người cho rằng trên thế giới còn rất nhiều điều khoa học hiện đại vẫn chưa thể lý giải, điển hình như các video đang được lan truyền này. Và nếu đúng người đàn ông trong video là một bậc thầy khí công học đang áp dụng phương pháp chuyên môn để điều trị cho một số người, thì việc ông ấy có thể tạo ra những luồng khí như trong video khả năng là có. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ tất cả chỉ là chiêu trò, hay phương pháp điều trị này thật sự đang tồn tại, chỉ là chưa được phổ biến nên không ai tin vào nó? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn nhé. Vào một buổi chiều thứ Tư, một người phụ nữ có tên là Sandra đã tò mò dùng điện thoại cá nhân ghi lại một ngôi nhà mà trước đó không lâu đã xảy ra nhiều sự cố kỳ lạ. Sở dĩ cô ấy nắm rõ các chi tiết về ngôi nhà vì chính Sandra đã từng sống ở đây, và sau khi cô rời đi cũng không có ai dọn vào. Cô ấy mơ hồ đoán rằng ngôi nhà đang ẩn chứa điều gì đó không ổn. Đã nhiều lần người thân trong gia đình Sandra nói rằng họ cảm thấy không thoải mái khi đến thăm nhà cô, cũng giống như cô, chưa bao giờ thật sự yên tâm khi ở đây. Và lý do cô quay lại kiểm tra ngôi nhà là vì sau khi rời đi không lâu, camera phía trước đã phát ra một thông báo đang có sự di chuyển. Sandra nói rằng mình thật sự không hề nhớ đến chiếc camera này cho đến khi nhận được thông báo của nó. Và sau khi tò mò xem lại cảnh quay đêm hôm trước, cô ấy đã không thể giải thích vì điều kỳ lạ này. Creepy. We should go check it out. No. The door is wide open. Không hiểu vì một lý do nào đó mà cánh cửa lối vào phía sau lại có thể tự mở ra như thế. Nghi ngờ có người đột nhập vào nhà nên Sandra đã gọi cho cảnh sát ngay sau khi nhìn thấy cảnh tượng này trên camera.
Và điều rõ ràng ai cũng có thể nghe thấy là trước khi cửa mở, bên trong tiếng chốt cửa được mở trước. Nhưng kỳ lạ thay, khi cánh cửa mở ra rồi cũng không thấy ai bước ra ngoài. Đến thời điểm này, Sandra tiết lộ lý do cô và bạn trai dọn ra khỏi ngôi nhà là vì họ không đủ khả năng chi trả các hóa đơn, và nhắc là cả hai còn có được những trải nghiệm kỳ lạ xảy ra liên tục khi họ sống ở đây. Sandra nhớ lại, có một đêm giật mình tỉnh giấc, cô đã vô tình nhìn thấy dường như có ai đó đứng dưới chăn giường, nhìn chăm chăm vào cô. Sandra lý giải rằng mọi chuyện có thể là do chứng tê liệt giấc ngủ, nhưng bạn trai cô thì không nghĩ như vậy. Vài ngày sau, cô và đứa cháu trai quay lại ngôi nhà một lần nữa. Vì đêm hôm trước, sau khi đóng cửa, cô và bạn trai đã quên lấy lại camera. Cũng chính lúc này, điều kỳ lạ không thể giải thích xảy ra. No one lives here anymore. It's haunted. Một chiếc ghế bằng sắt nặng trình trịch lại có thể tự ngã ra, đúng vào khoảnh khắc Sandra bước chân vào sân ngôi nhà. Với những gì đã xảy ra, cô và người bạn trai cho rằng mọi chuyện diễn ra không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên từ khi cánh cửa sau nhà tự mở ra. Và trước đó chính Sandra là người đã nhìn thấy điều gì đó, chỉ là cô không chắc. Nhưng cho đến sự việc kỳ lạ này xảy ra, cô càng tin hơn cảm giác bất an của mình bấy lâu này có thể là đúng. Tuy nhiên, có người cho rằng những gì Sandra ghi được hoàn toàn có thể lý giải bằng các nguyên nhân vật lý. Đầu tiên là cánh cửa, nó có thể đã bị hư chốt hoặc không được khóa kỹ, nên chỉ cần một luồng gió mạnh cũng đủ để nó bật ra. Tương tự với chiếc ghế này, nếu như nền đất không bằng phẳng hoặc rung động từ bên ngoài cũng có thể khiến nó bị nghiêng đổ. Nhưng đối lập với ý kiến này, không ít người cho rằng thật khó để xem đây chỉ là sự trùng hợp, nhất là khi các hiện tượng này xảy ra liên tiếp, từ việc cánh cửa tự mở đến cảm giác có ánh nhìn vào ban đêm, và cả chiếc ghế sắt đổ xuống đúng khoảnh khắc Sandra bước vào. Với họ, tất cả những dấu hiệu trên đều cho thấy bên trong ngôi nhà này đang có sự hiện diện của một thế lực vô hình nào đó. Đến nay, vẫn chưa có lời giải thích dứt khoát cho những gì Sandra và bạn trai đã trải qua. Nhưng với suy nghĩ của bạn thì sao? Liệu mọi chuyện chỉ là trục trặc ngẫu nhiên trong thế giới hiện thực, hay căn nhà kia thật sự đang che giấu một điều gì đó bí ẩn khó lường? Đoạn video này hiện đang được chia sẻ rộng rãi trên Reddit. Được biết, video gốc được chia sẻ bởi một cô gái có biệt danh là Blumrich1. Người này cho biết, sau khi làm những công việc trước nhà, mẹ cô có trở vào nhà để chuẩn bị dắt chó đi dạo buổi sáng. Cùng lúc này, camera gần đó đã vô tình ghi lại được một thứ gì đó rất lạ thế này. Bạn có thấy không? Khi đó phía trước khung hình trong hành lang đột ngột xuất hiện một thứ gì đó giống như một cái bóng thoáng qua. Cô gái, người chia sẻ video cho biết khi nhìn thấy bóng lạ, cô đã hỏi mẹ và được biết trong nhà khi đó không còn ai khác. Chi tiết này càng làm cho cảnh quay an ninh trở nên kỳ lạ hơn. Một số người xem nói rằng không riêng gì trường hợp của cô gái, đôi khi camera nhà họ cũng vô tình bắt được những thứ kỳ lạ tương tự. Và sau khi tìm hiểu, họ phát hiện ra điều thú vị. Đó là những cái bóng kỳ lạ ấy được tạo ra bởi các con vật nuôi trong nhà khi chúng di chuyển qua camera, nhưng ở phía sau góc quay. Và khi có ánh sáng soi vào chúng, những cái bóng cũng được nhìn thấy rõ hơn. Có thể trường hợp này cũng tương tự như vậy thôi. Để trả lời cho những giải thích có vẻ hợp lý kia, người chia sẻ video cho biết trong nhà mẹ cô ngoài con chó nhỏ này, họ không còn nuôi bất kỳ con vật nào khác, và nhắc là cái bóng lạ kia có hình thù không giống một con vật cho lắm.
Bên cạnh đó, số khác cho rằng cái bóng này không đơn giản là do một con vật nào đó tạo ra. Ngay cả một con chó cỡ lớn cũng không di chuyển theo kiểu chậm rãi như vậy. Họ đoán có thể đó là một dấu hiệu cho thấy bên trong ngôi nhà đang có sự hiện diện của một thứ đen tối. Riêng cá nhân bạn thì sao? Bạn có nghĩ cái bóng này được tạo ra bởi một con vật hoặc một ai đó trong nhà? Nhưng chính cô gái đã nói khác đi nhằm che giấu sự thật này để cho cảnh quay trở nên ly kỳ hơn. Hay đây thật sự là một chỉ dấu cho thấy đang có một thế lực nào đó hiện diện bên trong ngôi nhà của họ? Một cô gái trẻ có tên là Tegan đã có chia sẻ một bức ảnh kỷ niệm của mình với bạn trai lên trang cá nhân và cho biết trong khi tự chụp cho cả hai, Tegan và bạn trai không nhìn thấy có điều gì bất thường xung quanh. Nhưng khi bức ảnh được in ra, nó lại hiển thị thêm một nhân vật kỳ lạ ở phía sau, khiến cô gái vô cùng hoang mang. Tegan nói rằng đó giống như là một người đàn ông rất cao, gầy gò và có vẻ bề ngoài còn khá trẻ, đang đứng nghiêng đầu như thể đang nhìn chăm chăm vào hai người từ phía sau, rất lạ. Và không rõ liệu có phải là do ánh sáng hay tự nhiên đã như vậy, nhưng người này có một đôi mắt trũng sâu, kèm theo đó là sự khác lạ của làn da. So với Tegan và bạn trai, nó tái nhợt, thiếu sức sống. Và nếu để ý, bạn sẽ nhận ra dáng người kia chỉ có một chân, hoặc có thể do sự phản chiếu ánh sáng nên chân bên phải không thể thấy. Cá nhân Tegan cũng không dám chắc dáng người kia là một ai đó vô tình được chụp lại, hay người đó chỉ xuất hiện sau khi bức ảnh được in ra. Nhưng bằng thị giác, hình ảnh này khiến cô có phần lo lắng và muốn xem phản ứng của mọi người trong cộng đồng thế nào. Tegan đã chia sẻ bức ảnh lạ lên trang cá nhân. Không lâu sau bức ảnh thật sự được lan truyền, nó đã thu hút hơn 1 triệu lượt xem và hàng nghìn bình luận. Nhiều người cho rằng đây có thể chỉ là sự cố kỹ thuật trong quá trình in ảnh, có thể do độ tương phản quá cao nên những thứ ở xa sẽ trông không được nét hơn mẫu chính. Ngoài ra, khả năng chỉnh sửa ảnh kỹ thuật số trước khi in ra cũng không thể loại trừ, vì chỉ cần một thao tác cắt ghép tinh vi cũng có thể tạo ra một nhân vật thứ ba xuất hiện rõ nét như vậy. Tuy nhiên, những người tin vào tính chân thực của bức ảnh lại cho rằng nếu thật sự chỉ là sản phẩm của công nghệ thì khó có thể giải thích vì sao nhân vật kia lại mang dáng vẻ sống động với khuôn mặt và ánh nhìn rõ rệt đến vậy. Họ cho rằng khả năng Tegan đã vô tình chụp được một thứ gì đó không thuộc về thế giới này. Riêng cá nhân bạn nghĩ sao? Những gì được cho là kỳ lạ kia chỉ là sự cố trong kỹ thuật in ảnh và chỉnh sửa, hay thật sự có một người bí ẩn nào đó đã xuất hiện phía sau cặp đôi này? Mark Sebastian vừa chia sẻ với cộng đồng một đoạn video gây xôn xao do chính tay anh ghi lại tại khách sạn Stanley ở Astin Park, Colorado, nơi nổi tiếng lâu nay với những câu chuyện kỳ lạ. Được biết, khách sạn này từng là nguồn cảm hứng để Stephen King viết nên tiểu thuyết The Shining, sau đó được chuyển thể thành phim. Trở lại với Mark, lúc bấy giờ anh đứng bên ngoài quay lại toàn cảnh khách sạn khi về đêm, thì vô tình máy quay của anh đã bắt được một thứ gì đó như thế này. Oh shit. I'm not kidding, I just saw someone move in that window. Look in this window right here. Một hình dáng lấp ló sau khung cửa sổ bên trong một căn phòng đang được khóa kín. Mark cho biết ngay cả nhân viên khách sạn cũng không thể giải thích được hiện tượng này, vì khu vực đó được quy định hạn chế tiếp cận nhằm để tránh những sự cố không may có thể xảy ra mà không ai lường trước được. This is the room where I saw something. There's no one there. Isn't that creepy? I'm glad you caught that. Me too. You should show the tours. Okay, I'll show the tours downstairs. Okay. I confirmed with the staff that no one was in there. They don't do patrols inside of that room.
And most certainly not at 2:30 a.m. I want to let you know that I was on live the entire night that night. So there are at least 1,000 people who saw the events of the footage you just saw play out in real time. It's a locked whiskey bar that is only open for private events. And as soon as I saw Mr. Shadowman show his ass, I ran up to the door of that room that is on that little patio that you can see in the video, shined a flashlight in and showed that there was no one in there. Mặc dù được Mark nhấn mạnh nhiều chi tiết, nhưng ở góc nhìn thực tế, nhiều người hoài nghi cho rằng hình dáng đó có thể chỉ là một nhân viên hoặc một du khách tò mò lén vào khu vực cấm để khám phá. Và khi nhận ra có người đang quay phim từ bên ngoài, người này có thể đã vội thụt vào trong như một phản ứng tự nhiên. Bởi theo họ, cái gì càng cấm, nó sẽ trở thành động lực để người ta càng muốn tìm hiểu. Ngược lại, những người tin vào tính kỳ bí lại cho rằng nếu thật sự không có ai được phép vào, việc xuất hiện hình dáng lạ như vậy là một điều khó lý giải. Nhất là ở một địa điểm vốn nổi tiếng với những câu chuyện bí ẩn như khách sạn Stanley. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Đó chỉ là một người đang lén lút khám phá bên trong? Hay là một hiện tượng khó giải thích đang diễn ra ngay trong khách sạn và vô tình được máy quay ghi lại? Một cô gái có tên là Kayla nói rằng khi còn là một đứa bé 3 tuổi, chính mắt mình đã từng nhìn thấy được những thứ kỳ lạ. Và càng thích thú hơn, khoảnh khắc xưa ấy đã vô tình được ghi lại bởi người dì của cô. Và đây là những gì đã xảy ra. Xem nha. There's an apple! Look, an apple! Don't come in here. Okay, stay in there. Stay in there in the living room. Don't come in here. Okay? I won't need you anymore. I'm just gonna get. Who are you talking to? I don't like that. Who are you talking to? I don't want to no. Huh? I don't like that one. Well, who? You don't like who? What, baby? Like what? 15 năm trôi qua, hiện tại Kayla đã 18, nên sự việc xảy ra năm xưa, cô không thể nhớ cụ thể những gì mình đã trải qua. So basically, me and my aunt, I was at my aunt's house. My grandma lived down the street, and I guess my mom was at work. We were just eating potato soup, and I guess I saw something or someone on the stairs, and I was like, "Don't you come in here!" And they just kept getting closer to me, and you could see that I'm looking that way, and I'm just like, you know, because it's coming at me, and I'm like, get away. Who are you talking to? I don't like that. Cô gái nói rằng khi đó cô chỉ nhìn thấy một thứ gì đó hoặc một ai đó trên cầu thang, nên cô đã nói như thế này. Don't come in here. Okay? Với những lời tường thuật và có cả video kèm theo, nên đây không còn là một video đơn thuần cho giải trí. Một số người nói rằng họ tin vào những gì bé Kayla nói, vì với họ trẻ con không biết nói dối. Chỉ là những gì xảy ra và sự phản ứng của Kayla lúc bấy giờ không có gì để có thể chắc chắn có ai đó ở cầu thang và đang tiến gần đến cậu bé. Rất có thể mọi chuyện chỉ đơn giản do trí tưởng tượng của một đứa bé 3 tuổi mà thôi. Nói cách khác, chuyện xảy ra với Kayla có thể có thật đối với cô bé, nhưng không đồng nghĩa người nghe tin vào những gì Kayla nói. Bên cạnh đó, số khác cho rằng với một đứa bé chỉ mới lên 3 nhưng lại có những phản ứng tự nhiên đến mức như vậy thì khó có thể cho rằng Kayla đã tưởng tượng ra tất cả. Rất có thể bé đã nhìn thấy điều gì đó mà người dì không thể thấy. Nếu đặt trường hợp bạn là người dì của cô bé thì bạn sẽ xử lý như thế nào khi đứa cháu mình nói ra những lời tương tự như trong video? Mình thật sự tò mò cách bạn xử lý tình huống này. Don't come in here. Okay, stay in there. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.